Dự đoán cơ hội Hứa Khải, Đàm Tùng Vận sau em đẹp hơn ánh sao. Hứa Khải, Đàm Tùng Vận sau, em đẹp hơn ánh sao, sẽ có ngã rẽ sự nghiệp riêng. Trong đó, tài tử họ Hứa dự kiến sẽ bứt phá. Dự đoán cơ hội Hứa Khải, Đàm Tùng Vận sau em đẹp hơn ánh sao. Em đẹp hơn ánh sao, hay em đẹp hơn cả ánh sao, đang đi đến chặng cuối. Cặp đôi chính đang phát triển tình cảm. Ở dự án này, Hứa Khải, Đàm Tùng Vận đóng vai chính. Dù chênh lệch tuổi tác nhưng cặp đôi vẫn có những màn kết hợp khá ăn ý, tạo nên một câu chuyện đẹp trong phim. Thuộc thể loại ngôn tình lãng mạn hiện đại nên em đẹp hơn ánh sao, không có quá nhiều tình tiết drama, câu chuyện phim cũng dễ đoán, không đánh đố người xem. Tuy nhiên, vì cặp sao chính đẹp đôi, ngoại hình sáng, lối diễn tự nhiên đã giúp dự án ghi điểm với khán giả. Nhiều khả năng, sau dự án này kết thúc, sự nghiệp của cả hai có những ngã rẽ riêng. Trong đó, truyền thông Trung Quốc cho rằng Hứa Khải là ngôi sao có khả năng bứt phá sự nghiệp nhất trong dự án. Điều đó thể hiện qua chỉ số nhân vật phim của anh luôn đạt trên 9 điểm, vượt xa so với vai của Đàm Tùng Vận. Thậm chí, điểm nhiệt của vai diễn mà anh đảm nhận cũng đạt kỷ lục. Hứa Khải cũng là ngôi sao hút fan hâm mộ nhất trong phim. Theo thống kê, nam tài tử thu hút hàng trăm nghìn lượt theo dõi mới trên trang cá nhân của mình. Khán giả đánh giá, Hứa Khải đã tìm được điểm mạnh của mình sau hai dự án Thừa Hoan Ký và Em đẹp hơn ánh sao. Hiện tại, tài nguyên cho vai diễn này vẫn còn và sắp tới, anh có thể đảm nhận thêm nhiều bộ phim cùng chủ đề để phát huy được những điểm mạnh trong diễn xuất, ngoại hình nổi bật của mình. Tuy nhiên, ngược lại Đàm Tùng Vận, mặc dù cô vẫn được khán giả yêu mến, đánh giá tích cực với những vai diễn trẻ, thanh xuân, nhưng xét cho cùng, hình ảnh mỹ nhân họ Đàm đang bị đóng khung với những vai dạng này nên đôi khi tạo áp lực cho cô trong việc bứt phá với những vai diễn mới lạ. Từ nhiều năm qua, Đàm Tùng Vận bị đóng khung ở một vai diễn, tài nguyên cho các vai dễ thương, thanh xuân của mỹ nhân này không còn khi hiện tại cô đã ở độ tuổi U40. Vậy nên, có thể danh tiếng của Đàm Tùng Vận vẫn giữ được sức hút nhưng về sự nghiệp, cô đang dậm chân tại chỗ. Hứa Khải liên tiếp tham gia dự án phim sau khi nổi tiếng nhờ Diên Hy Công Lược, nhưng Mỹ Nam sinh năm 1995 diễn ngày càng chán. Sina đưa tin bộ phim Định Luật 80/20 của tình yêu do Dương Mịch và Hứa Khải đóng chính nhận được số điểm chất lượng trên trang Douban là 5,8/10. Mức điểm trung bình phản ánh phần nội dung và diễn xuất có nhiều điểm yếu của tác phẩm. Trong đó, Hứa Khải bị đánh giá là nỗi thất vọng với màn thể hiện gây buồn ngủ. Theo giới thiệu, nhân vật Dương Hoa của Hứa Khải là chuyên gia tài chính, song anh chỉ thích ở nhà để đầu tư cổ phiếu, ngại giao tiếp và vẫn chưa có bạn gái. Hứa Khải đã có cách thể hiện nhân vật không hấp dẫn, ánh mắt Dương Hoa lờ đờ buồn ngủ, thiếu sức sống, không thể hiện vẻ tinh anh của người thông minh. Trong nhiều cảnh quay, Hứa Khải ngồi đờ đẫn, chẳng thể phối hợp với các bạn diễn. Vai của anh bị gọi là tên ngốc. Màn thể hiện yếu kém của Hứa Khải là một trong những nguyên nhân khiến khán giả bỏ xem phim. Hứa Khải bị đánh giá là diễn viên công nghiệp khi liên tục đóng phim như một cái máy. Bên cạnh đó, Sina thống kê các tác phẩm gần đây có sự tham gia của Mỹ Nam sinh năm 1995 đều có chất lượng thấp, trong đó, phim Thiên Vũ Kỷ 2020, điểm Douban đạt 5/10. Phim Ly Ca Hành 2021 chỉ nhận về điểm số 4,9. Thiên Cổ Quyết Trần 2021 là bom tấn cổ trang tiên hiệp với kỹ xảo đỉnh cao cũng chỉ nhận được 5,3 điểm. Dự án Thượng Thực 2022 hợp tác với Ngô Cẩn Ngôn, được ví là nàng đê giang cơm bản chung có điểm số là 5/10. Các bộ phim khác còn thấp hơn như Lạc Lối Giữa Dòng Côn Luân 2022, 3,9 điểm, Khi Em Mỉm Cười Rất Đẹp lọt top phim dở nhất năm 2021 với 3,1. Theo Sina, Hứa Khải là gà cưng, được biên kịch, nhà sản xuất Vu Chính Lăng xê hết mức.
Các dự án anh nhận được không tệ về mặt nội dung, được dày công PR. Tuy nhiên, khả năng diễn xuất ngày một thụt lùi của nam diễn viên khiến anh liên tiếp thất bại. Bên cạnh đó, Hứa Khải còn bị gọi là diễn viên công nghiệp khi liên tục đóng phim. Mỗi năm anh tham gia 3-4 dự án, không dành thời gian nghiên cứu kỹ nhân vật, dẫn đến diễn dập khuôn, một màu. Trước đó, nam diễn viên sinh năm 1995 từng khiến khán giả ấn tượng và trở thành ngôi sao sau một đêm, nhờ thành công của phim Diên Hy Công Lược 2018. Ngoại hình điển trai, diễn xuất không quá tệ giúp Hứa Khải chiếm được cảm tình của công chúng. Anh trở thành ngôi sao đầy triển vọng. Sau 2 dự án Chiêu Diêu và Trường Quân Sự Liệt Hỏa, Hứa Khải bắt đầu xuống dốc. Hiện tại, Hứa Khải bị gọi là ông hoàng phim rác của màn ảnh nhỏ Hoa ngữ. Trong teaser trailer của dự án phim mới Lạc Lối Dưới Lòng Côn Luân, Hứa Khải đã lấy lại phong độ đẹp trai, cảnh quay đẹp, những phân đoạn hành động khá ngầu. Bộ phim hứa hẹn sẽ giúp Hứa Khải lấy lại những gì đã mất. Năm 2021 là một năm chăm chỉ, xuất hiện trên màn ảnh nhỏ nhưng đáng quên của Hứa Khải. Năm nay còn chưa kết thúc, nhưng Hứa Khải đã có tận 3 phim lên sóng: Ly Ca Hành, Lý Nhất Đồng, Thiên Cổ Quyết Trần, Châu Đông Vũ, Em Đẹp Nhất Khi Cười, Trình Tiêu, nhưng phim nào cũng thất bại. Ly Ca Hành bị đánh giá nhạt nhẽo ngay từ những tập đầu tiên và sau đó không còn ai buồn nhắc đến phim nữa. Thiên Cổ Quyết Trần là dự án cổ trang được đầu tư lớn, bạn diễn lại còn là tam kim ảnh hậu, nhưng Châu Đông Vũ gây thất vọng về nhan sắc lẫn diễn xuất, còn Hứa Khải thì thiếu tiên khí. Nhưng Em Đẹp Nhất Khi Cười mới thực sự là thảm họa. Điểm đa bần là 3.0 với số lượng chấm 1 sao áp đảo 79% đã cho thấy sự bất mãn của khán giả. Nội dung không tôn trọng thể thao điện tử eSport, còn bạn diễn Trình Tiêu như búp bê chỉ đẹp mà vô hồn. Vì vậy, những dự án sắp tới của Hứa Khải rất quan trọng. Khán giả rất chờ đợi để xem nó sẽ giúp Phú Sát Phó Hằng lấy lại đỉnh cao của thời Diên Hy, Công Lược, Chiêu Diêu, hay sẽ tiếp tục khiến Hứa Khải mất điểm. Hứa Khải được mệnh danh là hoàng tử bé của Hoành Điếm vì nam diễn viên đã đóng phim ở đây trong một thời gian dài. Lạc Lối Dưới Lòng Côn Luân được khởi quay ngay sau Định Luật Tình Yêu 80/20 với Dương Mịch đóng máy. Trong Lạc Lối Dưới Lòng Côn Luân, Hứa Khải đã giảm cân nên vóc dáng thon gọn hơn, ngay lập tức trở về thời kỳ đỉnh cao nhan sắc. Không ít khán giả phải suýt xoa Hứa Khải lúc này trông đẹp trai cuốn hút như lúc đóng Học viện Quân Sự Liệt Hỏa. Lạc Lối Dưới Lòng Côn Luân được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Thiên Hạ Bá Sướng, tác giả của những tên cướp mộ nổi tiếng Ma Thổi Đèn và Hà Thần. Cả hai phim chuyển thể đều rất thành công. Bộ phim xoay quanh Đinh Vân Tề, Hứa Khải, một du học sinh tài giỏi vừa trở về nước, là người có tư cách thừa kế duy nhất có thể mở kho báu của di tích Côn Luân. Chính vì thế, ngay từ lúc Đinh Vân Tề vừa bước chân vào Thượng Hải, anh đã trở thành tâm điểm chú ý của rất nhiều thế lực muốn tìm kiếm kho báu ở di tích Côn Luân. Đinh Vân Tề đã cùng những người bạn của mình khám phá ra bí mật của di tích Côn Luân và đối đầu với những kẻ trộm đồ cổ, đồng thời nhận trách nhiệm bảo vệ điều kỳ diệu của di tích này. Đồng hành cùng Hứa Khải trong phim này là người đẹp Trung Sở Hy. Ngoài ra, dàn diễn viên của bộ phim còn có nhiều cái tên thực lực đảm nhận vai phụ như Trương Thần Quang, Bao Bối Nhĩ, Vương Dương. Một người đẹp khác là Trương Hinh Dư cũng góp mặt với một vai thú vị. Qua những gì đã thể hiện trong teaser trailer, có thể thấy Lạc Lối Dưới Lòng Côn Luân bắt mắt và kịch tính. Cảnh sắc hiện lên hùng vĩ, choáng ngợp với các hang động, núi non. Các phân cảnh hành động như rượt đuổi nhau trên mái nhà, đối đầu trực diện bằng vũ khí như roi hay gậy, khá căng thẳng. Ngoại hình trở lại đỉnh chóp, diễn xuất của Hứa Khải cũng có vẻ tự nhiên thoải mái hơn.